cây tầm ma. nettle, So với. versus, Không thể bàn cãi. indisputable, Tính đảo nhau. reciprocity, Thuộc hoặc liên quan đến người lãnh đạo. chiefly, Thống nhất. unify, Tích cực. positive, nettle, versus, indisputable, reciprocity, chiefly, unify, positive, Thời gian. duration, Tỷ lệ tương ứng. proportionately, Tài nguyên. resource, Di tích. relic, Bền chí. persevere, Thực hiện. undertake, Bêu xấu. stigmatize, duration, proportionately, resource, relic, persevere, undertake, stigmatize, Tham khảo ý kiến. consult, Tích phân. integral, Sự phát ra. admission, Món nợ không trả đúng kỳ hạn. delinquency, Mọc cao hơn. outgrow, Thế hệ. generation, Thiết yếu. essential, consult, integral, admission, delinquency, outgrow, generation, essential, Sụt giảm. plunge, Tình trạng khó khăn. predicament, Sự vi phạm. violation, Thuần hóa. domesticate, Đương đại. contemporary, Tổ chức sắp xếp. organize, Trong nước. domestic, plunge, predicament, violation, domesticate, contemporary, organize, domestic, Khởi sự. trigger, Sự thỏa thuận giữa hai nước đang đánh nhau. cartel, Sự ứng biến. improvisation, Thao túng. Thị trường. Cổ phiếu. manipulate, Sự giàu có. Sung túc. affluence, Cho thuê. lease, Hành động mang tính chất độc ác. villainy, trigger, cartel, improvisation, manipulate, affluence, lease, villainy, Xây dựng. construct, Nổi loạn. rebel, Có khuynh hướng thiên về. bias, Thuộc. Axit sulfuric. vitriolic, Suy yếu. decrepit, Củng cố. Làm cho mạnh thêm. fortify, Liên quan đến. involve, construct, rebel, bias, vitriolic, decrepit, fortify, involve, Phụ lục. annex, Sửa đổi. modify, Cái kích thích. Điều thúc giục. goad, Tuy nhiên. nevertheless, Cay đắng. bitterly, Phổ biến. prevalent, Bắt đầu. commence, annex, modify, goad, nevertheless, bitterly, prevalent, commence, Đặc quyền. privileged, Thích hợp. appropriate, Ăn mòn. corrode, Thành lập. establish, Niềm đam mê. passion, Chuyển. convey, Cuộc bầu cử. election, privileged, appropriate, corrode, establish, passion, convey, election, Lưu thông. circulate, Rồi sau đó. subsequently, Tranh cãi. controversy, Sự đa dạng. diversity, Từ chức. resign, Doanh thu. revenue, Nhiếc móc.
orate, circulate, subsequently, controversy, diversity, resign, revenue, orate, thứ bậc, rank, thông thái, erudite, ổn định, stable, hợp tác, Cooperate. ban đầu, initially, sự bổ sung, complement, đóng góp, contribute, rank, erudite, stable, Cooperate. initially, complement, contribute, tăng tốc, accelerate, bất lợi, adversely, biểu đạt, demonstrate, không có ở đâu khác, exclusive, dự toán, estimate, chuyện dân gian của các dân tộc Bắc Âu, saga, hậu duệ, descendant, accelerate, adversely, demonstrate, exclusive, estimate, saga, descendant, để lại, devise, lừa đảo, deceptive, cơ bản, fundamental, lấy được từ, derive, thế tục, secular, hạn chế, constraint, tham gia, participate, devise, deceptive, fundamental, derive, secular, constraint, participate, khả thi, feasibly, trung gian, intermediate, khinh khỉnh, contemptuous, công đức, merit, phù hợp, consistent, tranh cãi, nhất là về giá cả, haggle, dữ liệu, data, feasibly, intermediate, contemptuous, merit, consistent, haggle, data, khí hậu, climate, chịu trách nhiệm, liable, tiên lượng, prognosis, dễ bị tổn thương, vulnerable, sụp đổ, collapse, từ bỏ, wave, phương pháp tấn công, offense, climate, liable, prognosis, vulnerable, collapse, wave, offense, nghi thức, right, đập vào mắt, striking, bỏ qua, ignore, rất có khiếu, aesthetically, tạo ra, generate, phó thác, confide, cốt yếu, crucial, right, striking, ignore, aesthetically, generate, confide, crucial, lời khen, compliment, nguy hiểm, hazardous, gây ra, engender, tình trạng, status, có thể nhìn thấy, visible, gia tăng, enhance, suy luận, inference, complement, hazardous, engender, status, visible, enhance, inference, bền bỉ, persist, mâu thuẫn, contradict, giam, detain, bồi thường, compensate, trước, previous, phân phối, distribute, chuyên gia, expert, persist, contradict, detain, compensate, previous, distribute, expert, vụ bắt cóc, abduction, nản lòng, thoái chí, despondent, đa dạng, diverse, tình cảm, ngược với lý trí, sentiment, nội tại, intrinsic,
cấm, prohibit, siêng năng, industrious, abduction, despondent, diverse, sentiment, intrinsic, prohibit, industrious, bao hàm, imply, đầy nhiệt huyết, intense, do đó, thereby, thuộc tính, attribute, lấy lại, tìm lại được, vật đã mất, retrieve, chiếm ưu thế, predominant, tiềm năng, potential, imply, intense, thereby, attribute, retrieve, predominant, potential, chủ sở hữu, proprietor, thuyết phục, convince, sự phức tạp, complication, biện hộ, justify, giả nhân giả nghĩa, hypocritically, nhập khẩu, import, ngoại lai, exotic, proprietor, convince, complication, justify, hypocritically, import, exotic, giả thuyết, hypothesis, tổng thể, overall, có được, obtain, huy động, mobilize, chồng chéo lên nhau, overlap, phảng phất, subtly, bài thơ trào phúng, skit, hypothesis, overall, obtain, mobilize, overlap, subtly, skit, có thành kiến, prejudiced, toàn diện, comprehensive, chủ nghĩa khoái lạc, hedonistic, đáng ngờ, suspicious, dựa vào, rely, việc duy trì, maintenance, hàng năm, annual, prejudiced, comprehensive, hedonistic, suspicious, rely, maintenance, annual, bình thường, normal, dân tộc thiểu số, minority, thống kê, statistic, tính chính xác, accuracy, tạm thời, temporary, theo cấp số nhân, exponentially, cố ý, intentionally, normal, minority, statistic, accuracy, temporary, exponentially, intentionally, điều tra, investigate, đưa ra một giả thuyết, hypothesize, thuyết duy linh đối với duy vật, animism, nhiệt huyết, zeal, theo, conform, đất đai xâm chiếm được, conquest, quang hợp, photosynthesis, investigate, hypothesize, animism, zeal, conform, conquest, photosynthesis, sự điều hành, administration, có tính sáng tạo, innovative, kết quả, outcome, tự động, automatic, sơ bộ, preliminary, gan dạ, intrepid, tăng, augment, administration, innovative, outcome, automatic, preliminary, intrepid, augment, hợp lệ, valid, giải mã, decipher, sự thành thạo, proficiency, nắm bắt, seize, duyệt, approve, kết hợp, combine, vui nhộn, hilarious, valid, decipher, proficiency, seize, approve, combine, hilarious, gây ô nhiễm, pollute, sự suy giảm,
decline, chiêm tinh, astrological, tâng bốc, lên tận mây xanh, exalt, lo sợ, apprehensive, bức tranh, tượng, kỳ cục, grotesque, giai đoạn, phase, pollute, decline, astrological, exalt, apprehensive, grotesque, phase, quá trình, process, ngắn gọn, brief, hiển nhiên, obvious, mua, purchase, sự hiến thân, devotion, gạch chân, underlie, khái niệm, concept, process, brief, obvious, purchase, devotion, underlie, concept, trốn tránh, evade, chủ đề, topic, ác cảm, antipathy, làm cho nhớ mãi, perpetuate, chỉnh sửa, edit, có tội, guilty, nền tảng, foundation, evade, topic, antipathy, perpetuate, edit, guilty, foundation, cuộc ẩu đả ầm ĩ, fracas, bao gồm, consist, loại trừ, exclude, bảo lãnh, guarantee, nỗi kinh hoàng, horror, tinh tế, subtle, chức năng, function, fracas, consist, exclude, guarantee, horror, subtle, function, phân tâm, distract, miễn cưỡng, reluctant, người biện hộ, advocate, vết sẹo, scar, song song, parallel, hữu hình, có thể sờ được, tangible, nội bộ, internal, distract, reluctant, advocate, scar, parallel, tangible, internal, phương pháp, method, từ chối, reject, tính hợp lý, logic, phát hiện, detection, phạm phải, commit, mù chữ, illiterate, lý thuyết, theory, method, reject, logic, detection, commit, illiterate, theory, canh tác, cultivation, tạo điều kiện thuận lợi, facilitate, đồng hóa, assimilate, tổng quan, overview, quay, rotate, quan điểm sai lầm, misconception, trải qua, undergo, cultivation, facilitate, assimilate, overview, rotate, misconception, undergo, ép buộc, coerce, uy tín, prestige, thúc đẩy, motivate, phát triển mạnh, thrive, không đủ năng lực, incompetent, thích nghi, adapt, hóa thạch, fossilize, coerce, prestige, motivate, thrive, incompetent, adapt, fossilize, trí tuệ, intellectual, dư, residual, cuộc chiến, battle, sửa đổi, amend, nghi ngờ, suspect, trái ngược, contrary, tiến thoái lưỡng nan, dilemma, intellectual, residual, battle, amend, suspect, contrary, dilemma, để kề nhau,
juxtapose, mang lại lợi ích, beneficial, thời đại, era, sự đoàn kết, solidarity, xấp xỉ, approximately, thanh niên, adolescent, nguồn, source, juxtapose, beneficial, era, solidarity, approximately, adolescent, source, sự sang trọng, luxury, cứng nhắc, rigid, có giá trị, valuable, pháo binh, artillery, chỉ ra, indicate, béo phì, obese, chữa bệnh, cure, luxury, rigid, valuable, artillery, indicate, obese, cure, người, fear, nhìn chăm chú, scrutinize, văn hóa dân gian, folklore, đỉnh, apex, tiến hóa, evolve, điều kiện tiên quyết, prerequisite, độc đáo, unique, fear, scrutinize, folklore, apex, evolve, prerequisite, unique, cho phép, enable, lựa chọn, option, có khả năng, capable, chọn, Select. từ bỏ, abandon, thư giãn, relax, trùng khớp, coincide, enable, option, capable, Select. abandon, relax, coincide, không thể tránh khỏi, inevitable, so sánh, compare, khéo léo, ingenious, sự đổi mới, innovation, mô phỏng, simulation, trưởng thành, mature, cho phép, permit, inevitable, compare, ingenious, innovation, simulation, mature, permit, rất lớn, enormous, cái nhìn sâu sắc, insight, năng động, dynamic, chắc chắn, definitely, đến gần, approach, cầu khẩn, invoke, tập trung, focus, enormous, insight, dynamic, definitely, approach, invoke, focus, dấu tích, vestige, động cơ, incentive, y hệt nhau, identical, có uy lực lớn, potent, hội đủ điều kiện, qualify, đủ, sufficient, sự bất thường, anomaly, vestige, incentive, identical, potent, qualify, sufficient, anomaly, khai thác, exploit, quang phổ, spectrum, sự hối lộ, bribery, quá trình đốt cháy, combustion, vốn chủ sở hữu, equity, giới quý tộc, nobility, gắn kết, associate, exploit, spectrum, bribery, combustion, equity, nobility, associate, của, tổ tiên, ancestral, bằng chứng, proof, cấp tiền, finance, chiết xuất, extract, mở rộng, expand, nén, compress, gây ra, cause, ancestral, proof, finance, extract, expand, compress, cause, hồ chứa, reservoir, chấm dứt,
terminate, người vô thần, atheist, màn hình, monitor, ưu tiên, priority, bình luận. comment, Điều mà được nhà văn George Orwell miêu tả là lời than khóc cay đắng về sự hư hỏng của lý tưởng do quyền lực gây nên. Orwellian, reservoir, terminate, atheist, monitor, priority, comment, Orwellian, Thụ động, passive, đối tác, partner, thuộc, cha, paternal, gân lá, vain, kết quả, consequence, nghi ngờ, doubt, sự di cư, migration, passive, partner, paternal, vain, consequence, doubt, migration, cuộc thăm dò, poll, xác định, identify, phương tiện truyền thông, media, làm sút kém, impair, phân tích, analyze, đảm bảo, ensure, chiến lược, strategy, poll, identify, media, impair, analyze, ensure, strategy, làm rõ, clarify, liên minh, coalition, trừu tượng, abstract, giám sát, surveillance, rỉ ra, thấm qua, seep, lắp ráp, assemble, thể loại, genre, clarify, coalition, abstract, surveillance, seep, assemble, genre, ngẫu nhiên, random, thành công, succeed, khoảng cách, gap, chính xác, accurate, thông qua, veer, ảnh hưởng, influence, câu chuyện, narrative, random, succeed, gap, accurate, veer, influence, narrative, chiêm ngưỡng, contemplate, phong thần, deify, cuộc cách mạng, revolution, thương nhân, merchant, kết luận, conclude, phát hiện, detect, lùi lại, lùi xa dần, recede, contemplate, deify, revolution, merchant, conclude, detect, recede, tột đỉnh, ultimate, kinh doanh, entrepreneurial, đạo đức, ethical, trưng cất, distill, khu vực, region, chí tử, fatally, bao gồm, comprise, ultimate, entrepreneurial, ethical, distill, region, fatally, comprise, bằng chứng, evidence, cuối cùng, final, thành phần, component, chịu đựng mà không phản đối, tolerate, buộc tội, accuse, thúc đẩy, promote, chính sách, policy, evidence, final, component, tolerate, accuse, promote, policy, tỷ lệ, rate, sự vẽ chân dung, portrayal, nghiêm ngặt, rigorous, lũ lụt, flood, điều chỉnh, adjust, tầng lớp, elite, vụ bê bối, scandal, rate, portrayal, rigorous, flood, adjust, elite, scandal, sự nhấn mạnh,
emphasis, lượng mưa, precipitation, sự tuyệt chủng, extinction, thẳng thắn, straightforward, tiểu học, primary, nghiêm trọng, severely, kích thước, dimension, emphasis, precipitation, extinction, straightforward, primary, severely, dimension, liền kề, adjacent, có sẵn, available, sự ô nhiễm, contamination, biến mất, vanish, thoái hóa, degrade, tiêm, inject, cơ hội, opportunity, adjacent, available, contamination, vanish, degrade, inject, opportunity, hoàn cảnh, circumstance, nhận thức, perceive, mục tiêu, objective, bảo vệ, safeguard, lắp đặt, installation, đe dọa, intimidate, điều chỉnh, regulate, circumstance, perceive, objective, safeguard, installation, intimidate, regulate, dân sự, civil, tối đa, maximum, theo nghi lễ, ritually, chệch hướng, deviate, tấn phong, inaugurate, hàng hóa, commodity, tương tự như vậy, likewise, civil, maximum, ritually, deviate, inaugurate, commodity, likewise, ngữ âm, phonetic, thống trị, dominate, tỷ lệ, proportion, bị cô lập, isolated, dịch, translate, bị kết án, convict, cải cách, reform, phonetic, dominate, proportion, isolated, translate, convict, reform, rút hết, deplete, can thiệp, intervene, đang thịnh hành, prevailing, vị trí, location, sự ngăn cấm, interdict, gần đây, recently, căn bản, elementally, deplete, intervene, prevailing, location, interdict, recently, elementally, đầy đủ, adequate, việc làm chậm trễ, leeway, đợt phun trào, eruption, mô hình, paradigm, duy nhất, soul, buổi dạ tiệc, gala, thuyết phục, persuade, adequate, leeway, eruption, paradigm, soul, gala, persuade, nhà ga, terminal, dọa nạt, daunt, kết quả, consequently, tính năng, feature, lập pháp, legislate, trường hợp ngoại lệ, exception, mơ hồ, vague, terminal, daunt, consequently, feature, legislate, exception, vague, hạn chế, restrict, lưới, net, phân tích, analysis, sự gắn kết, cohesion, hạt nhân, nucleus, tỷ lệ, ratio, ơn huệ, boon, restrict, net, analysis, cohesion, nucleus, ratio, boon,
thử thách, challenge, đáng kể, considerable, trực giác, intuitively, đến hoặc đi trước, proceed, quan điểm, perspective, phối hợp, jointly, hư hỏng đi, deteriorate, challenge, considerable, intuitively, proceed, perspective, jointly, deteriorate, xảy ra, occur, lạm phát, inflation, dự đoán, anticipate, phổ biến rộng rãi, widespread, thuộc tòa án, forensic, ý thức, consciously, giả định, assumption, occur, inflation, anticipate, widespread, forensic, consciously, assumption, nạn đói, famine, hành vi, behavior, vật lý, physical, xâm phạm, intrusively, tài năng, talent, sâu, profound, nghiên cứu, research, famine, behavior, physical, intrusively, talent, profound, research, sự phức tạp, complex, phục hồi, recover, rộng mở, extensive, chiến lược, strategic, cực nhỏ, infinitesimal, rỗng tuếch, vanity, tính liêm chính, integrity, complex, recover, extensive, strategic, infinitesimal, vanity, integrity, loại bỏ, eliminate, toàn vẹn, integrally, tìm hiểu chắc chắn, Ascertain. biểu tượng, symbolic, buôn lậu, smuggle, làm trầm trọng thêm, aggravate, nhân chứng, witness, eliminate, integrally, Ascertain. symbolic, smuggle, aggravate, witness, chiến thuật, tactic, cồng kềnh, cumbersome, bổn phận của người dân đối với chính phủ, allegiance, hấp thụ, absorb, khác nhau, vary, thay đổi bất thường, fluctuate, ngu dốt, Ignorant. tactic, cumbersome, allegiance, absorb, vary, fluctuate, Ignorant. tương ứng, correspond, anh chị em ruột, sibling, thất thường, đồng bóng, capricious, loại bỏ, remove, sửa đổi, revise, thân nhân, kin, kinh độ, longitude, correspond, sibling, capricious, remove, revise, kin, longitude, khác với những chuẩn mực của xã hội, deviant, để phân biệt, distinctive, chế độ, regime, tổng hợp lại, aggregate, diễn giải, interpret, thảm họa, catastrophic, không chuyên, amateurish, deviant, distinctive, regime, aggregate, interpret, catastrophic, amateurish, hé lộ, reveal, bắt buộc, mandatory, biểu thị, denote, ngừng, cease, mạch lạc, coherent, thuộc thế giới, universal, sự xuất hiện, appearance, reveal, mandatory, denote,
cease, coherent, universal, appearance, phe nhóm, clique, thập kỷ, decade, hoàn toàn, implicitly, tích lũy, accumulate, xâm lấn, invasive, hy sinh, sacrifice, có thể tưởng tượng được, conceivable, clique, decade, implicitly, accumulate, invasive, sacrifice, conceivable, cuộc gặp gỡ, encounter, phấn đấu, strive, giữ lại, retain, hệ thống cấp bậc, thứ bậc, hierarchy, khách quan, objectively, tỏa ra, permeate, cảm giác ưa thích, yêu mến, affection, encounter, strive, retain, hierarchy, objectively, permeate, affection, giảm dần, diminish, tâm linh, psychic, khen thưởng, reward, các bói toán, divination, vẽ, mô tả, depict, thu nhập, income, trách nhiệm, liability, diminish, psychic, reward, divination, depict, income, liability, củng cố, reinforce, nhỏ xíu, minuscule, tập trung, concentrated, người theo thuyết bất khả chi, agnostic, mơ hồ, ambiguous, sự gia tăng, proliferation, dùng, số tiền vào việc gì, allocate, reinforce, minuscule, concentrated, agnostic, ambiguous, proliferation, allocate, chèn, insert, phán quyết, verdict, phân biệt đối xử, discriminate, việc hòa giải, reconciliation, môi trường, hoàn cảnh, milieu, bắt, tóm, nắm lấy, apprehend, tình nguyện viên, volunteer, insert, verdict, discriminate, reconciliation, milieu, apprehend, volunteer, tương đương với, equivalent, biến đổi, transform, giới tính, gender, sự sỉ nhục, humiliation, kín đáo, discreetly, màu trung lập, neutral, liên kết, bond, equivalent, transform, gender, humiliation, discreetly, neutral, bond, nhập cư, immigrate, công trình thủy lợi, irrigation, rõ ràng, distinctly, ruột, gut, ứng cử viên, candidate, nhanh, rapid, theo thứ tự thời gian, chronologically, immigrate, irrigation, distinctly, gut, candidate, rapid, chronologically, làm tổn thương, injure, thay thế, substitute, đánh giá, evaluate, bóng ma, phantom, có thể chứng nhận, certifiably, sợi tao, ply, tối thiểu, minimum, injure, substitute, evaluate, phantom, certifiably, ply, minimum, điều tra, inquiry, an toàn, secure, đáng ghét, ghê tởm, obnoxious, tác động, impact, phát đạt,
prosper, phản ứng, react, tóc cắt ngang trán, đàn bà, fringe, inquiry, secure, obnoxious, impact, prosper, react, fringe, thao tác, manipulation, lỗi, error, nạn cướp biển, piracy, thuộc, giáo xứ, parochial, thiền định, meditate, toàn cầu, global, bên ngoài, external, manipulation, error, piracy, parochial, meditate, global, external, sự thừa kế, inheritance, tinh thần, mental, tàu con thoi, shuttle, việc xuất bản, publication, va chạm, collide, việc mua lại, acquisition, việc phân công vai diễn, cast, inheritance, mental, shuttle, publication, collide, acquisition, cast, truyền thống, tradition, tương tự, similar, cố hữu, inherent, chương trình giảng dạy, curriculum, trình tự, sequence, vô hạn, infinite, xói mòn, erode, tradition, similar, inherent, curriculum, sequence, infinite, erode, bệnh, disease, sự dùng mình, rigor, nhăn nhúm, shrink, coi trọng, appreciate, tìm kiếm, seek, giới thiệu, recommend, liên quan, relevant, disease, rigor, shrink, appreciate, seek, recommend, relevant, y tế, medical, sự thông thái, wisdom, chống lại, resist, chủ nghĩa hiện thực, realism, thay thế, alternative, ý niệm, notion, không thể tin được, incredible, medical, wisdom, resist, realism, alternative, notion, incredible, ngăn cấm, inhibit, trung thành, loyal, cung cấp, provide, biểu tượng, symbol, dân tộc, ethnic, mau lẹ, chóng vánh, expeditiously, làm bần cùng, impoverish, inhibit, loyal, provide, symbol, ethnic, expeditiously, impoverish, lao động, labor, tùy ý, arbitrary, bón phân, fertilize, văn bản, text, tài sản, asset, hỏa táng, cremation, bảng phân công, roster, labor, arbitrary, fertilize, text, asset, cremation, roster, ngoan đạo, pious, sự xấu hổ, shame, có sức lôi cuốn quần chúng, charismatic, làm liên can, implicate, về người, tầm vóc lớn, bulk, chiếm, occupy, tầm thường, mediocre, pious, shame, charismatic, implicate, bulk, occupy, mediocre, đáng kể, significant, nguyên tắc, principle,
nhiếp ảnh, làm nổi thêm, intensify, phơi bày, ra ánh sáng, expose, tương thích, compatible, trung gian, intermediary, sẵn lòng, willing, significant, principal, intensify, expose, compatible, intermediary, willing, vi phạm, violate, thuộc giáo hội, ecclesiastical, có được, acquire, năng lượng mặt trời, solar, hợp pháp, legitimate, sự giáng sinh của Chúa Giêsu, advent, quan liêu, bureaucratic, violate, ecclesiastical, acquire, solar, legitimate, advent, bureaucratic, thực hiện, implement, mô cấy, implant, xu hướng, trend, đáng chú ý, remarkable, sử dụng, utilize, xuất khẩu, export, bày tỏ lòng biết ơn về việc gì, acknowledge, implement, implant, trend, remarkable, utilize, export, acknowledge, hệ tư tưởng, ideology, ăn, consume, bất cần đạo lý, cynically, tồn tại, survive, hơn nữa, furthermore, bóp méo, distort, dòng chữ, inscription, ideology, consume, cynically, survive, furthermore, distort, inscription, yêu cầu, require, hợp pháp, legal, cuộc thi, contest, đi cùng, accompany, gây tê, anesthesia, mẫu số, denominator, bối cảnh, context, require, legal, contest, accompany, anesthesia, denominator, context, theo đuổi, pursue, thủ tục, procedure, vết thương, wound, tấn công, xông vào đánh, assail, người chịu đựng trong nghịch cảnh, stoic, tối đa hóa, maximize, tiền trợ cấp, subsidy, pursue, procedure, wound, assail, stoic, maximize, subsidy, cống hiến, devote, dự đoán, predict, sự gần gũi, proximity, bài giảng, lecture, hiện tượng, phenomenon, bàn quầy, counter, lõi, core, devote, predict, proximity, lecture, phenomenon, counter, core, do đó, hence, sự xét xử, instance, tháo dây, gỡ ràng buộc, unleash, trước khi, prior, cá nhân, individual, mục tiêu, target, từ chối, deny, hence, instance, unleash, prior, individual, target, deny, chính quyền, authority, tóm tắt, summary, bị cáo buộc, allegedly, thợ đúc gang, founder, trơn láng, glib, đè nặng, oppress, cấu trúc, structure, authority, summary, allegedly, founder,
glib, oppress, structure, lệch về một bên, biased, tập trung, concentrate, mô phỏng, simulate, đáp lại, respond, gây nghiện, addictive, gánh nặng, burden, dám nghĩ dám làm, enterprising, biased, concentrate, simulate, respond, addictive, burden, enterprising, lột mặt nạ, unmask, cuộc xung đột, conflict, ngạo mạn, arrogantly, trung bình, medium, ma ám, haunt, cuối cùng, eventually, thương mại, commerce, unmask, conflict, arrogantly, medium, haunt, eventually, commerce, lẫn nhau, mutual, đầu tư, invest, mẫu thử nghiệm, prototype, câu đố, riddle, bên lề, marginal, đa số, majority, đánh giá, assess, mutual, invest, prototype, riddle, marginal, majority, assess, khinh khi, despise, so với, versus, cây tầm ma, nettle, di tích, relic, tài nguyên, resource, thuộc hoặc liên quan đến người lãnh đạo, chiefly, tính đảo nhau, reciprocity, despise, versus, nettle, relic, resource, chiefly, reciprocity, lên án, condemn, tỷ lệ tương ứng, proportionately, tích cực, positive, thống nhất, unify, thời gian, duration, không thể bàn cãi, indisputable, bền chí, persevere, condemn, proportionately, positive, unify, duration, indisputable, persevere.